vẫn có được cơ này kia ví dụ này ha. Dạ, mình tạo được cơ cho nó ha. Thôi giờ mình chọn dao khác, vậy thôi mình chọn dao khác, chọn dao 6 ly hay mấy gì ly đó tùy mình đúng không? Mình vẫn ưng chọn dao ve không được, hoặc là ưng chọn dao gì đó, dao cầu gì cũng được, đúng không? Chọn dao cầu thì chả thô đó đi, chả phá đó đi, gọi dao phá đây ha. Còn dao 6 ly. Chọn dao nào là mình gắn dao đó không? Đúng rồi. Mình chọn ví dụ mình chọn dao này là 6 ly đi, 6 ly cào đi, để mình phá nó đi, đúng không? 6 ly cào để mình phá, hoặc là chọn dao ve để mình phá cũng được, rồi gì đó lớn hơn. Về ha. Về đi ha, ví dụ chọn dao ve đại đây đi. Mình vào đây. Cái này cho 6 ly đi, 6 ly. Này cho 30 độ này 0.6 ha. Được chưa? 0.6 để 6 ly, dao 6 ly thì nó lớn hơn dao 4 ly. Mình phá nó cũng được. Anh chọn dao cào nó phá tùy anh. Mà cảm thấy dao nào đẹp thì mình nó phá nó tiện rồi phá. Anh chọn dao cào đây ví dụ này. Dao 6 ly nè. Dạ. Dao 6 ly để phá cho nó này, vào đây. Đặt tên cho nó ví dụ đây là dao phá thô 6 ly ha. Ly cào. Đấy ra. Để vậy luôn ha. Ok. Rồi, ly cào đúng không? Đây này. Ok. Ok. Là sau này mà anh chạy xong anh chạy cái thô trước đúng không? Thì anh chạy là cái thô á là anh dùng dao cào 6 ly đúng không? Để phá. Xong rồi phải tháo cái dao ra anh gắm cái dao về 4 ly vô để anh chạy tinh. Đúng chưa? Rồi. Kiểm tra này là ha. Nãy giờ cái này làm để nghiêng mà đau thay đổi vậy này đúng không? Vẫn còn âm 10 ly này. Thì phải cắm xuống 10 ly được không? Bây giờ tôi ép hai thằng này. Toolbar laser ha. Phá ví dụ cái này một cái hiện tại cái này chỉ có 10 ly thôi thì anh phá một lần cũng được, không sao hết, không sợ gãy ly. Mà nhưng trên 10 ly ví dụ hai phân nhá, nó buộc phải phá 2-3 lần đúng không? Không thôi nó gãy dao đúng không? Và finish luôn để không finish chậm một lần này ha. Nét. Rồi bây giờ cái này nè, này là bước dao của thằng chạy tinh này 0.8 này, bước dao nhỏ này, bây giờ cho 1 thôi ha. 0.1 ha. 0.1 0.1 thì bước cái độ sai số nó nhanh nhiều hơn, nó chạy nhanh hơn đúng không? 0.1 độ smooth phá mà đâu cần gì phá thô mà cho nó nhanh thôi. Thì cái này là cái hồi nãy á, là 0.08 là 0.08 là nó nhỏ, cái lượng dư để lại rất là ít, cái độ sai số rất là ít thì nó là chạy mịn hơn, nó chạy tinh hơn. Còn cái này mình tăng cái này lên 0.1 là cái số nó lớn hơn 0.8 đúng không? Bây giờ trong 0.15 này thì cái này nó thô lắm này, chạy nó thô lắm này, nhưng nó nhanh, chạy nhanh nhưng nó thô lắm, nó thô lắm nha. Rồi bạn chọn dao phá cũng là con dao bự luôn, anh chọn dao 8 ly cũng được phá, và 6 ly được phá là ăn gian cho thời gian nó nhanh thôi, nhưng mà nó thô. Phá làm gì nó bớt gỗ đi thì sao dao này bớt gãi đi nha. Rồi nè, rồi step over ha, 0.3 luôn đi ha. 0.3 tức là 0.30 là chạy bỏ bước ghê lắm, nó chạy rất là nhanh luôn, tốc độ rất là nhanh, và bỏ bước thì nó không có mình được nguyên tắc mà chỉ phá đi mà thì cần đi gì mình, nếu anh còn tin nữa mà 1.3 luôn nè thì đi hồi nãy là đến 4.000 máy, bây giờ có 300 máy này, nó chạy nhanh này. Đây nãy em vô uống nước rồi bật cái quạt còn la hết sau, giờ đã xong rồi đúng không? Giờ vào bây giờ mọi công sức nó ra quét hết đúng không? Đây, ít bọt ra và đặt tay lên là chạy phá tranh ngựa đúng không? Phá thô tranh ngựa ha. Thôi tranh ngựa đúng không? Xe nó lại rồi cũng biết luôn 3D luôn ha, biết cái góc này luôn đúng không? Đó là chỗ thật tự động hiểu biết cho mình nè. Ok luôn chưa? Rồi bên này sẽ có file chạy phá thô tranh ngựa đây đúng không? Mình cũng bật cái NC cùng bật lên rồi này nằm ha, cái kia nằm thì cái này nằm, cái này mọc luôn ha.
rồi xóa hết này, lập trình như vậy như phần đầu tiên được chưa? Rồi phải bọc vô chìa file đây được chưa? Open convert xong rồi copy cái file khóa thô này vào, chạy trước tin chạy sau, được chưa? Thô trước tin sau nha, chạy thô này trước, thô này này, đây này NC này nè, copy lộn ARR này nha, copy NC này. Rồi em có chuyển qua cái đuôi là notepad này đó để cho anh biết cái giao diện này để anh dễ cốt khỏi nhầm hơn. Bạn để ý cái phiên code để ý này NC file nha, là file NC đó, được chưa? Thì anh code này chạy, được chưa? Đó rồi ở đây mình chuyển rồi. ANR này chuyển làm gì ba? ANR là mình chuyển qua đuôi NC để cho anh làm gì? Em chuyển giao gì cho nó đó, anh hiểu không? Để cho anh thấy cho phân biệt rõ ràng giữa, tại vì em nãy để cái trắng nè, hai cái trắng như nhau sẽ anh cấp nhầm sao? Thì em chuyển qua cái đuôi khung lịch địa bàn này cho anh dễ thấy nè, nó ban nè. Thì khi mà anh muốn chắc hơn nữa anh để vào đây cái chữ NC file xuất hiện ra là cốt thôi. Ra cốt file này để bỏ vô USB, cắm vô máy tính mà cái đó với máy CNC á, rồi chạy canh chỉnh giao gì đó chạy đúng không? Chạy thô là cũng ghi cục này bỏ vô chạy luôn. Cái gì? Cái này chạy thô nè. Đâu? Chạy phá rồi, chuyển rồi đó hả? Chuyển qua NC rồi đấy. Còn cái này ANR không quan tâm đến này, xóa ANR đi cũng được nè. Được chưa? Cái rồi. được chưa? Chỉ có thằng này thôi. Tao hỏi nó chuyển nào, nó chuyển nãy là chuyển NC không để ý à? Thì chà kiểu đó chết. Rồi như dụ như cái file này là mình như gì rồi là sao mày lưu hoài luôn, là sao này xài hoài mà cái luôn á? Rồi cũng y cái khổ đó luôn, cũng y cái khổ đó luôn, cũng y cái này chỉ là cái code thôi, code lập trình, cũng y cái khổ đó luôn, cũng y kiểu cách cỡ đó luôn. Thì mình trả hồi lấy cái file này chạy, cũng y một khổ trả hồi luôn, không thay đổi gì hết. Bây giờ khi nào đổi cái thước tranh là phải lập trình lại, cái thước tranh là phải vẽ lại chứ, phải vẽ GDBand lại chứ, phải GDBand nó cắt ghép, nó sửa hay là kéo giãn gì đó, nó phải vẽ lại, sau nó lập trình lại, nó xuất ra. Còn ví dụ cái khổ này là cái khổ 20-40 chẳng hạn, cũng có người này luôn, cũng có khổ 20-40 luôn, đời cũng thở anh chạy hồi cũng được. Anh không cần phải lập trình nữa, không cần phải vẽ gì, anh lấy cái code này chạy hồi luôn, đúng chưa? Ví dụ anh nói vậy cho dễ hiểu nè, ví dụ cái code này nó chạy 500 cái thì anh lấy code này chạy 500 cái thôi, cứ bỏ vô chạy chạy hồi thôi, đâu cần phải làm gì lại nữa đâu, chưa? Rồi dừng cái này là ha.